Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel YouTube Mọt Game. Câu chuyện Death Stranding, người giao hàng giữa hai thế giới. Sam tỉnh lại trong căn phòng nghỉ ở rìa bờ biển Edge North City. Anh ta nhận được liên lạc từ những người quen cũ như Deadman, Lockne, Hurtman đang tập trung với nhau. Bọn họ được Fragile dịch chuyển tới để có thể cùng nhau làm việc. Tình hình hiện tại khá tệ vì mọi thứ đã rõ ràng. Amelie chính là Extinction Entity. Mạng lưới Kiro Network thực sự chỉ là cái vỏ bọc cho việc tập trung các điểm về The Beach của Amelie, cũng như con người sắp bị tận diệt hoàn toàn. Chỗ này giải thích một chút cho các bạn dễ hiểu. Trong câu chuyện Death Stranding thì mỗi người sẽ có một The Beach riêng độc lập với nhau. Bạn chỉ có thể tới được The Beach của người khác bằng hai cách. Một là phải có mối quan hệ rất thân thiết hoặc nhảy cóc như cách mà những người có Doom như Fragile hay Higgs. Nhưng Kiro Network lại hoạt động theo cơ chế là kết nối những sợi dây nằm giữa hai thế giới. Từ đó nó biến The Beach thành một tổng thể thống nhất và ai cũng có thể tiến vào từ một The Beach khác. Đây là lý tưởng ban đầu của chữ biến nước Mỹ thành một thể. Nhưng với việc Amelie là Extinction Entity, thì khi bạn kết nối toàn bộ The Beach như vậy, nó sẽ tạo ra một vùng không gian trung lập khổng lồ, kẽ hở giữa thế giới người sống và người chết, điều khiển đám BTS có thể tự do tràn qua mà không cần xác chết như hiện tại. Extinction Entity này được gọi là Last Stranding, đồng nghĩa với việc xóa sổ toàn bộ sự sống trên trái đất. Deadman nói rằng Sam cần phải đi ngược trở về để gặp mọi người. Trong quá trình này, ông ta cũng giải thích về Cliff. Thực tế thì Cliff là một quân nhân đặc nhiệm, nhưng do một tai nạn mà con lẫn vợ của ông ta đều bị thương nặng, dẫn đến việc Cliff phải nhờ đến Tổng thống Bridget Strand để cứu họ. Một điều nữa là vào thời gian đó, công việc nghiên cứu BB đang bị phản đối mạnh mẽ, nhưng Bridget vẫn lén lút làm vì BB là nền tảng để phát triển ra Kiro Network. Con của Cliff tình cờ lại trở thành vật thí nghiệm cho lứa BB tiếp theo, nó bị lấy mất khỏi ông ta. Điều này giải thích tại sao Cliff luôn luôn đi tìm BB của mình. Hơn nữa, ông ta là một thực thể sống khác biệt, không phải BT. Khi Sam vừa đến Port North City thì gặp một cơn bão lớn. Lần này nó cuốn anh vào một trận chiến ở châu Á với Cliff và những người lính do ông ta tạo ra. Sam đánh bại Cliff lần cuối cùng. Trong cơn hấp hối, Cliff đã đòi lại con BB và hỏi tên của người đứng trước mặt mình. Cliff đã nói thực ra cái tên Sam Rich chính là cầu nối dẫn tới tương lai cho nhân loại. Ông ta ôm lấy Sam, nhưng đột nhiên có một tiếng nổ lớn khiến Cliff biến mất. Sam tỉnh lại ở Port North City vừa kịp để gặp Deadman. Ông ta nói rằng mình có một bản ghi chú về khoảng thời gian trước khi Die Hardman xuống The Beach và gặp Tổng thống. Die Hardman tiết lộ rằng người đưa mình xuống The Beach thực ra chính là Amelie. Cô ta đưa cho ông một con búp bê làm vật dẫn. Hơn nữa, Die Hardman nghi ngờ việc Amelie trong câu chuyện Death Stranding không phải là người thật vì chưa ai từng thấy cô ta bằng xương bằng thịt cả. Ngay cả đội kết nối bị bắt giữ cách đây vài năm thì Amelie cũng là ở tiền trạm và toàn bộ đội của cô ta mất tích, có nghĩa là chưa ai từng tiếp xúc trực tiếp với cô gái này. Die Hardman còn nói thêm rằng vốn Amelie không phải con gái của Tổng thống Bridget vì bà ta đã bị ung thư tử cung vào những năm 20 tuổi và chắc chắn không thể có con được. Sam phản đối ý kiến này và nói rằng mình đã gặp Amelie rất nhiều lần, nhưng Deadman nhắc cho anh nhớ đó chỉ là tại The Beach chứ chưa bao giờ là thế giới thực. Đúng lúc này thì Fragile bước vào và nói thêm một thứ còn kinh khủng hơn. Đó là toàn bộ kế hoạch khủng bố phá hủy mà Higgs từng làm, tất cả đều là kế hoạch của Amelie. Theo đó ban đầu Higgs không phải là một kẻ khủng bố mà chỉ muốn làm việc với nhiều người hơn. Nhưng sau khi gặp Amelie thì hắn bị cô ta quyến rũ với năng lực Doom kinh khủng, gọi ra BTS. Higgs đã đồng ý làm việc cho Amelie trong vai trò kẻ thúc đẩy tiến trình diệt chủng, các vụ đánh bom và khủng bố khác, kể cả khi cô ta bị bắt cóc đều có sự chuẩn bị trước. Fragile cũng lấy ra con BB của Higgs và nó cũng chính là con búp bê mà Die Hardman cầm. Nó giải thích tại sao Higgs không sợ BT nhưng vẫn mang theo lồng chứa BB, vì đó chính là cầu nối để hắn tới The Beach của Amelie, qua đó nhận sức mạnh của cô ta. Điều quái dị hơn là Deadman nhớ lại Cliff cũng có một con búp bê y chang như vậy, tức là toàn bộ bọn họ đều bị thu hút về một điểm là The Beach của Amelie. Nhưng tại sao Tổng thống Bridget lại có mặt ở đó? Những câu hỏi này chỉ dẫn đến một điểm. Extinction Entity đang thao túng mọi thứ. Còn Amelie cần phải được ngăn chặn bằng mọi giá và người duy nhất có thể làm được việc này chính là Sam. Sau khi Sam biết được chân tướng sự việc về Amelie, đã quyết định quay trở về thủ đô để hội họp với đồng đội. Anh gặp lại Deadman, Lockne, Hurtman và cả Fragile lúc này đang phải nghỉ ngơi vì dịch chuyển quá nhiều. Sau khi mọi thứ đã rõ ràng về việc Amelie là hiện thân của Extinction Entity, thì cách duy nhất để ngăn cản nó lại là Sam phải đi xuống The Beach gặp cô ta. Nhưng trước đó, Hurtman cũng cảnh báo rằng có khả năng đây sẽ là chuyến đi một chiều. Theo như nghiên cứu của Hurtman thì nếu xem The Beach của mỗi người là một hành tinh độc lập, nhưng cái của Emily lại đứng cao hơn tất cả
và chỉ cô ta mới có quyền cho phép ai đi đến The Beach của mình. Nói dễ hiểu hơn thì nếu so sánh mạng lưới toàn bộ The Beach như một cơ thể người, thì Amelie chính là quả tim bơm máu và giữ cho chúng hoạt động. Những người khác kể cả có năng lực Doom như Sam, Hicks, Fragile hay Hurtman chỉ là các tế bào con phục vụ và sinh tồn dựa theo quả tim. Nó giải thích tại sao mà không ai có thể đi tới được The Beach của Amelie, và nếu muốn được dẫn đường thì phải cần con búp bê mà cô ta tự tay đưa cho. Người duy nhất ngoại lệ chính là Sam, vì những trường hợp khác bị đuổi ra khỏi The Beach chứ không phải là trở về một cách tự nhiên. Deadman cũng nói đến trường hợp xấu nhất là nếu như không thể thuyết phục được Amelie thì Sam sẽ phải giết chết cô ta nhằm trì hoãn sự kiện diệt chủng Last Stranding. Nhưng nếu như vậy thì anh cũng sẽ bị giam cầm vĩnh viễn trên The Beach và không có cách nào để trở về được nữa. Mặc dù nguy hiểm như vậy nhưng Sam vẫn quyết định sẽ làm, vì anh ta cảm nhận được mối liên kết sâu sắc giữa mình cùng bạn bè. Nếu như ở đầu câu chuyện Death Stranding thì Sam chỉ là một tay giao hàng tự do, sống cuộc đời lang bạc nay đây mai đó và không hề quan tâm tới người khác, thì lúc này sau một hành trình dài cũng như biết tới sự tồn tại của Extinction Entity, Sam chấp nhận hy sinh bản thân vì tương lai của nhân loại. Anh tháo lu để lại nhờ Deadman chăm sóc, rồi nhảy tới The Beach của Amelie. Sam tỉnh lại và gặp Amelie tại The Beach. Hai người sau đó đã có một cuộc trò chuyện rất dài về việc Extinction Entity là thứ không thể tránh khỏi và nhân loại sớm hay muộn gì cũng phải đối mặt với nó. Trên thực tế thì cái Extinction Entity thứ 6, Last Stranding đã bắt đầu rồi. Nó khởi nguồn từ việc Chiral Network và cho phép mọi thứ kết nối về The Beach của Amelie. Từ đây Last Stranding sẽ bắt đầu rồi lan tràn ra bên ngoài để hủy diệt mọi thứ. Amelie nói rằng có hai lựa chọn cho Sam vào lúc này. Một là ở lại cùng Amelie để chứng kiến ngày tàn của thế giới hoặc giết chết cô ta để làm chậm lại tiến trình diệt chủng. Amelie cũng đưa cho Sam khẩu súng có nạp máu của anh ta, sau đó từ từ đi ra biển để Sam tự quyết định. Vào giây phút cuối cùng, Sam đã vứt khẩu súng này đi và tiến tới ôm lấy Amelie. Anh ta nói rằng dù có chuyện gì xảy ra thì mình vẫn sẽ luôn luôn bên cạnh cô ta như lời hứa của bọn họ vào lúc trước. Điều này hóa ra lại đúng như những gì mà Amelie từng tiên đoán về Sam, rằng anh ta sẽ là cầu nối giữa hai thế giới cũng như hy vọng cho loài người. Do đó cô ta đã chấp nhận hy sinh và sẽ tự cắt đứt The Beach của bản thân khỏi mạng lưới, qua đó trì hoãn Extinction Entity thêm một thời gian nữa. Để đánh đổi cho việc này thì Amelie sẽ trôi dạt trong khoảng không vô tận giữa hai thế giới vĩnh viễn, có thể là hàng trăm, hàng ngàn, thậm chí là hàng triệu năm, cho tới khi Extinction Entity thứ 6 chính thức bắt đầu. Như đã nói, tiến trình diệt chủng trong câu chuyện Death Stranding là không thể tránh khỏi, chỉ có thể trì hoãn mà thôi. Sau khi nói xong thì Amelie đưa lại cho anh ta khẩu súng rồi đẩy Sam khỏi The Beach của mình. Sam tỉnh lại The Beach của chính mình. Tại đây anh ta đã thấy những ảo ảnh ký ức của Amelie cũng như những bí mật trong quá khứ. Hóa ra Amelie vốn không tồn tại ở thế giới thực và thậm chí ngay cả Tổng thống Bridget cũng có vấn đề. Mọi chuyện bắt đầu khi Bridget bị ung thư phải lên bàn mổ, nhưng khi bà ta tỉnh dậy thì lại thấy mình đang ở trên The Beach. Vì một lý do nào đó, cơ thể của bà ta đã bị tách ra làm đôi trong cốt truyện Death Stranding. Phần thân xác HA chính là Tổng thống Bridget, còn linh hồn KA lại là Amelie. Hai thực thể này tồn tại song song với nhau theo thời gian, nhưng do The Beach không có khái niệm thời gian nên Bridget già đi, còn Amelie thì vẫn trẻ như cũ. Ban đầu Amelie rất bối rối nhưng sau đó đã chấp nhận việc này và bắt đầu sử dụng quãng thời gian của mình để tìm hiểu về The Beach. Càng đào sâu nghiên cứu thì cô ta càng nhận ra sự xuất hiện của Extinction Entity và sự hủy diệt trong câu chuyện Death Stranding. Amelie có hàng trăm giấc mơ theo dạng báo mộng, viễn cảnh về sự hủy diệt không thể tránh khỏi của con người. Chính vì điều này mà Bridget đã khao khát tạo nên Chiral Network bằng mọi giá, vì bà ta mong muốn có thể dùng kiến thức thu nhặt được qua dòng chảy lịch sử để tìm ra cách hóa giải Last Stranding. Để hợp thức hóa cho sự xuất hiện của Amelie, Bridget đã nói đây là con gái mình. Về sau khi Bridget bị ung thư rồi chết đi, thì Sam chính là người tiếp nối công cuộc này. Amelie là cái tên chơ chữ với hai từ đầu ame, có nghĩa là linh hồn trong tiếng Pháp. Amelie cũng nói rằng sự tồn tại của Extinction Entity là thứ bắt buộc, kể cả có trì hoãn thế nào chăng nữa thì nó cũng xảy ra mà không ai có thể ngăn chặn được. Sở dĩ Amelie cắt The Beach của mình ra khỏi mạng lưới cũng chỉ để cho nhân loại có thêm thời gian mà thôi, vì sớm hay muộn gì thì mọi thứ cũng diễn ra đúng quy trình của nó. Một điều nữa là các sinh vật có Extinction Entity được lựa chọn không thể thay đổi tiến trình này. Về sau Amelie chấp nhận nó và cho rằng vốn Extinction Entity không phải là thứ để hủy diệt, mà nó chỉ đơn giản là tái tạo lại môi trường khi luôn chừa lại một mầm sống nào đó để trái đất phát triển về như cũ. Còn một điểm quan trọng nữa là vốn Amelie đã tìm thấy Sam trên The Beach khi anh ta còn là một đứa trẻ sơ sinh.
Hơn nữa có vẻ như bà ta, Bridget, đã phạm sai lầm gì đó trong quá khứ, dẫn đến việc Sam bị chết rồi trôi dạt xuống The Beach. Nhưng có một vấn đề còn phiền phức hơn, đó là Sam không biết làm cách nào để trở về, vì lần này anh ta không còn người dẫn đường, cũng như không có vật liên kết nào để nhờ Fragile nhảy xuống cứu mình cả. Lúc này Sam nhớ lại lời của Amelie là khẩu súng kia sẽ có tác dụng cho mình, do đó anh ta đã lấy nó tự bắn vào đầu mình. Linh hồn của Sam sau đó bị trôi dạt giữa các mạng lưới The Beach, nhưng lại không thể tìm thấy thể xác đâu để hồi sinh lại. Đúng lúc này thì Deadman cùng Blue xuất hiện, bọn họ nắm được linh hồn của Sam và chỉ đường cho anh ta trở về thân xác của mình. Sam tỉnh lại sau đó 1 tháng, lúc này thì Die Hard Man đã trở thành tổng thống và bắt đầu kế hoạch tái thiết lại đất nước dựa trên Chiral Network đã ổn định. Sam tiến ra ngoài và gặp lại Deadman. Ông ta nói rằng khi bọn họ thấy kết nối của Sam đã bị tách ra khỏi The Beach thì đã nhanh chóng đi tìm anh ta. Ban đầu cả nhóm định tới The Beach của Amelie, nhưng do cô ta đã tự ngắt kết nối của mình nên con búp bê cũ dẫn đường đã không hoạt động được. Vì thế nên Herdman và Mama, phần linh hồn, đã phải rảo khắp các The Beach vô danh mong tìm ra manh mối của Sam, nhưng tất cả đều vô hiệu. Mãi về sau, Deadman mới nhớ về khẩu súng mà Die Hard Man đã từng sử dụng. Ông ta lần theo nó rồi lấy các DNA cũ còn lại của Tổng thống Bridget để làm nên liên kết và cuối cùng đã tìm ra phần rìa The Beach của Sam. Mọi việc sau đó khá đơn giản khi Deadman và Lou nhờ Fragile đẩy bản thân tới nơi rồi cứu Sam trở về. Trải qua khá nhiều biến cố như vậy nên giờ đây Sam đã không còn chứng sợ tiếp xúc thân thể nữa. Anh ta ôm lấy Deadman và cảm ơn ông ta. Một điều nữa là Deadman cũng tìm ra John, người giết chết Clifford Unger trước đây, vốn là Die Hard Man. Ông ta sau đó gặp lại Sam với sự hối hận vô cùng với những việc mình đã làm và xin lỗi anh ta. Nhưng Sam đã nói rằng giờ đây trách nhiệm của mọi người là hướng tới tương lai, xây dựng lại thế giới quan trọng hơn. Tuy vậy mọi thứ vẫn còn chưa chấm dứt. Deadman nói rằng Lou có vẻ như đã chết, hậu quả của việc một BB tiếp xúc quá nhiều với thế giới người sống. Ông ta khuyên Sam nên đem Lou tới lò đốt xác để tránh tình trạng hoại tử, hoặc anh ta có thể bỏ BB này ra khỏi lồng chứa, một hành động phạm pháp khi chính phủ mới thành lập. Deadman sau đó cố tình cắt đứt chiếc vòng tay liên lạc của Sam với ngụ ý mọi việc sẽ do anh ta tự quyết định. Sam đem Lou đi ra ngoài thì gặp Fragile. Lúc này cô ta đang trong công cuộc bắt đầu xây dựng lại hệ thống chuyển hàng cũ. Fragile có đề nghị Sam về làm cùng mình như lúc đầu có chuyện Death Stranding, nhưng anh ta đã từ chối. Khi đi tới lò đốt xác, Sam đột nhiên thấy một ký ức mới về Clifford Unger, thứ mà chưa bao giờ anh gặp. Và cuối cùng anh cũng nhận ra BB mà Cliff luôn tìm kiếm vốn không phải là Lou mà chính là bản thân mình. Cliff chính là cha ruột của Sam trong câu chuyện Death Stranding. Đầu đuôi mối nhợ bắt đầu khi vợ và con của Cliff gặp tai nạn. Ông ta phải mang họ tới gặp Tổng thống Bridget để tìm kiếm sự giúp đỡ. Bridget một mặt đồng ý nhưng lại lấy con trai của Cliff là Sam để làm vật thí nghiệm BB. Về sau khi biết được vợ mình chắc chắn không thể cứu chữa được nữa và con trai có khả năng bị bắt đi thì Cliff đã lên kế hoạch bỏ trốn. Ông ta được đồng đội cũ Die Hard Man lúc đó là John giúp sức, nhưng đi được nửa đường thì bị bắt lại và trúng đạn. Trong cơn hấp hối, Cliff đã bỏ Sam ra khỏi lồng chứa với hy vọng con trai mình sẽ có tự do. Đúng lúc này Tổng thống Bridget bước vào, ra lệnh cho Die Hard Man giết chết Cliff, và do ông ta đã chần chừ nên đích thân Bridget đã bóp cò, nhưng viên đạn lại lạc sang trúng cả Sam rồi giết chết anh ta, lúc đó vẫn là trẻ sơ sinh. Khi Sam bắt đầu trôi xuống The Beach thì được Emily bắt gặp rồi cứu sống. Điều này đã vi phạm cân bằng giữa hai thế giới, nó tạo nên lỗ hổng giữa hai thế giới và khiến cho bọn BT trôi dạt sang trái đất. Về phần Clifford Unger thì sau khi chết, ông ta đã tồn tại dưới dạng một thực thể đặc biệt không phải BT, cũng không phải linh hồn, cả đời đi tìm kiếm con trai mình. Do lúc chữa trị Cliff luôn gọi con trai là BB, nên khi Sam bắt gặp ông ta thì hiểu lầm Cliff đang đuổi theo Lou, chứ không hề biết đây chính là cha ruột và các ký ức đó chính là quá khứ của mình. Đoạn kết câu chuyện Death Stranding là cảnh Sam đốt chiếc vòng tay liên lạc và mở cửa bồn chứa của Lou. Điều kỳ diệu đã xảy ra khi BB từ từ tỉnh lại rồi sống như một đứa trẻ bình thường. Cùng lúc này thì trời đổ mưa và cầu vồng xuất hiện, nhưng lần này là cầu vồng bình thường chứ không phải ngược như lúc BT xuất hiện nữa. Sau cùng, Sam và Lou trở về sống cùng nhau như một gia đình, cũng như hóa ra đứa trẻ này là Louise, con gái chứ không phải là con trai. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay của Mọt Game. Các bạn đừng quên nhấn like và subscribe cho channel YouTube của Mọt Game nhé. Và nếu các bạn có bất kỳ yêu cầu nào, đừng ngần ngại để lại comment phía dưới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.